Xin chào các bạn. Theo yêu cầu của một số bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn một điệu nhảy dân vũ dựa trên nền nhạc của bài hát Cô Gái Mở Đường, một sáng tác của nhạc sĩ Xuân Giao. Bài này chỉ đi theo một hướng duy nhất. Để tiện theo dõi, mình sẽ đứng cùng hướng với các bạn. Xin mời các bạn. Một, hai, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 2, 3, 4, 5, 6. 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Một và hai, ba và bốn, năm và sáu, bảy và tám. Hai và hai, ba và bốn, năm và sáu, bảy và tám. Ba, hai, ba, bốn, năm, sáu, bảy, tám. 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Và các bạn cứ đi như thế cho đến khi hết nhạc. Phần dạo nhạc đầu và giữa, các bạn có thể đi bước đơn bước kép, ví dụ như 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Chúc các bạn có những bước nhảy đẹp.